Bố đâu mà bắn súng? Nhanh xem chuyện gì đang xảy ra. Tìm ra và tiêu diệt kẻ thù ngay lập tức. Ngài Tư lệnh Quang vẫn đang đợi tôi ở khu vực Dương. Ngài đại tá, ngài bị sao vậy? Đại tá Hơ Chi Câu đã bị kẻ thù giết chết. Hắn ở đằng kia, pháo máy bay tấn công nhanh. Báo thù cho đại tá. Ngô Long Phượng, cuối cùng cũng về rồi. Mọi chuyện thế nào? Có kết quả chưa? Chú Chu, xin hãy yên tâm, nhiệm vụ đã hoàn thành. Tôi tự tay bắn viên đạn vào đầu Takeo Yamashita. Hắn chắc chắn sẽ chết. Thay mặt cho cả gia đình, tôi cảm ơn bạn vào thứ Bảy. Hơn nửa năm nay, bao nhiêu người ở Dương Khư Thành bị quân cảnh Nhật Bản giết chết. Tất cả là lỗi của Takeo Yamashita. Hôm nay hắn cuối cùng cũng chết. Nó đáng bị thế. Nếu chú Chu cảm ơn thì đừng nói nữa. Chỉ cần là giết quỷ, tôi không thể từ chối. Quân đội Nhật Bản sẽ theo dõi họ ngay lập tức. Tôi cảm thấy bên này không an toàn lắm. Chúng ta nên đi thôi. Chú mình nói còn cứ yên tâm đi. Tất cả dấu vết đến đây tôi đều dọn dẹp sạch sẽ. Trí tuệ của quỷ vẫn còn ở trong núi bên kia. Ông Minh, đừng vội. Chúng ta sẽ đi sau nửa đêm nay. Sáng mai anh sẽ đến bãi cá. Nếu chúng ta đưa những người này ra ngoài, chắc chắn sẽ đưa họ đến khu vực căn cứ an toàn. Một người đàn ông ở khỉu tay lợn bên kia được tin tức về sự sống chết của Ngũ Phúc dưới núi. Vậy anh nghĩ hung thủ không có? Thưa tư lệnh, súng của địch rất chuẩn. Bắn chết người. Xác của đại tá Yamashita đã được đưa đến nhà xác bệnh viện. Quân đội mắt, các phần tử kháng chiến vào tỉnh đơn giản là quá hung hăng. Bọn họ hoàn toàn không để cho quân hoàng gia chúng ta vào mắt. Bạn sắp xếp phó giám đốc Hiến Bình ngay lập lệnh thay thế vị trí dưới núi. Tôi không quan tâm anh ta làm gì. Phải tìm cho tôi kẻ giết người trong vụ án liên tiếp này. Đi ra. Chị ơi, hành động theo sắp xếp. 2 tiếng nữa ngoại hối thành phố không có vấn đề gì phải không? Anh trai, cậu cứ lo cho bản thân đi. Mục tiêu của chuyến đi này là bệnh viện quỷ và kẻ phản bội. Mà mục tiêu của Uan Long lại nhiều hơn. Đầu tiên đến kho thóc của quỷ. Ở đây có rất nhiều vật tư không có ở khu vực căn cứ, bao gồm vài ca tân, thực phẩm và các vật liệu khác. Và cuối cùng là hơn 70 chiếc xe tải. Hai người sẽ gặp nhau ở phía tây thành phố sau nửa giờ nữa. Em gái thế nào? Không có vấn đề gì chứ? Anh ơi, anh khinh thường ai vậy? Người Nhật đều bắt tôi không có cách nào. Những kẻ phản bội này có thể làm tổn thương tôi. Đi thôi. Sáng mai chắc chắn sẽ rất náo nhiệt. Khoảng 12 giờ tối, hai anh em mang theo xe tải kéo nhân viên nhà máy sản xuất vũ khí hướng về hướng rời khỏi quận, cùng Mạnh qua đời. Đại tá, 2 đứa nhỏ nhà bạn đã gửi điện tín về rồi. Tối đa là chiều nay họ sẽ về. Nhìn nụ cười trên mặt Từ Thiên, tôi biết 2 đứa trẻ vẫn ổn. Giả vờ không quan trọng, nói quay lại thì quay lại, chẳng lẽ còn muốn ta cái này làm cha đi nghênh đón không? Giữ nhiệt, bạn nói đúng, lần này thật sự muốn bạn đi nghênh đón một chút. Ông biết họ mang gì về không? Mang cái gì về đây? Hóa ra nhà máy sản xuất vũ khí Cừu lấy hơn 1.000 công nhân lành nghề và gia đình họ, hơn 3.500 người. Lão Tử, tôi lập tức đến trại dịch, khu nhà của họ là gần nhất với quận Kinh Sơn. Một khi người Nhật phản ứng lại, chắc chắn sẽ để quỷ ở quận Kinh Sơn ngăn chặn. Người nước ngoài, đi đi, trước khi đến tôi đã gửi điện tín cho dịch danh rồi, hãy để họ chuẩn bị đón. Chú sư phụ, chúng ta đổi đi bộ vòng qua tuyến xanh. Tôi đã gửi điện tín rồi, bố tôi về đón chúng tôi, an toàn sẽ không có vấn đề gì. Nói xong liền đi về hướng ngược lại. Sao anh trai cô lại đi theo hướng ngược lại? Cái này là để làm gì? Chú Chu, chú yên tâm đi. Anh trai tôi giỏi lắm. Không cần quan tâm anh ta, chúng ta nhanh tay đi thôi. Cô gái nhỏ, anh trai của bạn thực sự không có vấn đề gì sao? Nếu không chúng ta đi xem đi. Rất nhiều người trong công nhân sẽ bắn súng. Nhưng chúng ta không có nhiều súng như vậy. Cô bé, ngươi lừa người khác, lẽ nào còn muốn lừa ta? Thả ra không nói nên lời nhìn Chu 7 năm. Không phải các bạn có thể thay đổi sao? Thay đổi cho chúng tôi một số để cứu thế giới. Anh trai của bạn vẫn đang chờ chúng tôi cứu. Không phải chỉ là đổi cho các bạn một bàn cơm sao? Gửi đến bây giờ vẫn chưa quên. Chú Chu yên tâm đi. Anh trai tôi không cần hỗ trợ. Đi thôi. Nhìn thấy quân đội của chúng tôi là sự hỗ trợ lớn nhất cho anh trai tôi. Các đồng chí, tăng tốc độ lên. Đồng chí phía trước có thể đã bị tiểu Nhật chặn lại rồi. Tốc độ là cuộc sống. Tốc độ liên tiếp lại nhanh hơn 3 điểm. Thế thôi, liên tục thẳng tác đụng phải đội ngũ của Phượng Sơ Mang. Chú Phạm, ông sắp xếp để đưa họ về căn cứ an toàn. Tôi về tìm anh trai tôi. Nhanh lên.
Tôi lo lắng những ngày tháng nhỏ bé của Vu Thành cũng đang hướng về bên này. Đến, bạn yên tâm, tôi nhất định sẽ đưa họ về căn cứ an toàn. Cô và anh trai cô phải cẩn thận, đại tá nhận được điện tín của các anh đã mang theo bảo vệ rồi. Bây giờ có thể đã đến vị trí chặn của đại đội 2 rồi. Ý tôi là, bạn hiểu không, chú Phen yên tâm. Chúng ta sẽ trở về an toàn. Tất nhiên, nếu những ngày mai mối nhỏ muốn chết, vậy thì không có cách nào. Nói xong liền nhanh chóng chạy về phía đường lúc đến. Sắp xếp của bạn 2 đội, tìm kiếm các sườn đồi xung quanh. Chú ý đến sự an toàn của bản thân, sắp là lễ hội mùa xuân rồi, các người cũng không muốn đi cùng với Thiên Chiếu đại thần. Những gì bạn nói có lý. Tôi sẽ sắp xếp ngay. Anh ơi, sao anh vẫn ở đây? Tôi xem những ngày nhỏ sẽ không liều mạng lao về phía trước sao? Công nhân đều đã về an toàn rồi. Chú Phạm hộ tống họ về căn cứ. Nếu ngày nhỏ may mắn ở đây, phía sau hẳn là an toàn hơn. Như vậy chúng ta chỉ hoãn ngày nhỏ 2 cái, giờ thì rút lui. Bạn đi phía trước xem nhé, nếu phát hiện ra dấu vết ngày nhỏ của Vu Thành, dùng quả bom trái cây mới của tôi thổi bay chúng đi. Đi nhanh đi. Chắc là Ia trên đến đây. Đội Thiên Nhãn gặp phải quân kháng chiến. Chúng ta sẽ bắt tên khốn này trước.